Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 84, sau khi cơ thể có một chút đột phá, Vương Lâm cũng liền rời khỏi nơi ở của đám thổ phỉ và tiến về nơi xa. Cùng lúc đó, ở tại một nơi khác, cái lão tộc trưởng của cự ma tộc kia rốt cuộc cũng chạy trốn thành công trước ma đầu của Tôn Thái. Ở tại một cái hang động, lão ta liền đem tiên kiếm rồi để ra bên ngoài. Ngay sau đó, theo bàn tay khẽ động, lão ta liền gằn giọng quát: "Kiếm hồn, hiện!" Lời vừa dứt, một đạo ấn ký đã liền phóng vào thanh kiếm. Ngay lập tức, thân hình Hứa Lập Quốc cũng liền bay ra. Vừa đi ra, nhìn thấy tên to con của cự ma tộc trước mắt, Hứa Lập Quốc sợ hãi liền quỳ xuống. Thế nhưng, hắn chưa kịp nói gì thì tên tộc trưởng cự ma tộc đã trói chặt chân tay của Hứa Lập Quốc lại, mặc cho hắn giãy giụa. Tới đây, biết nguy hiểm, Hứa Lập Quốc vùng vẫy nói: "Đại nhân xin tha mạng, ta nguyện đi theo ngài. Ngày xưa ta cũng bị họ Vương kia bức bách, ta hận hắn thấu xương đến khắc cốt ghi tâm, bây giờ ta muốn theo ngài để trả thù hắn." Nghe vậy, lão tổ cự ma tộc lẩm bẩm nói: "Cái kiếm hồn này cũng hay thật, các kiếm hồn khác đều là kiên định vô cùng, trung thành tận tâm cơ mà. Chúng nó làm sao có thể so sánh với nô tài được, cái này gọi là kẻ thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. Được, từ nay về sau, ngươi chính là kiếm hồn của lão phu, ngươi đã chủ động phục tùng, lão phu sẽ không phong ấn ngươi. Đại gia, người yên tâm, Hứa Quốc lập ta luôn trung trinh bất nhị, Vương Lâm đối với ta không tốt, thế nên ta mới phản hắn." Nghe vậy, lão tổ cự ma tộc liên điểm lên mi tâm của Hứa Lập Quốc một cái. Cứ thế, Hứa Lập Quốc đứng hình rồi bị lão ta thu lại vào trong tiên kiếm. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm lúc này đã ở dưới chân núi của Luyện Hồn Tông. Sau đó, cải trang thành một gã nhà quê, anh ấy cứ thế tiến về phía cánh cửa của tông môn kia. Thế nhưng đang đi, đột nhiên, Vương Lâm lại va phải một cái đại trận bao phủ nơi này, khiến đại trận xung quanh tông môn cũng liền sáng lên. Ngay lập tức, từ bên trong tông môn kia, một thanh âm già nua vang lên quát: "Kẻ nào dám tự tiện xâm nhập Luyện Hồn Tông của ta?" Lời nói kia vừa dứt, từ xa đột nhiên có một bóng hình trung niên đi tới. Sau đó, lão ta nhìn Vương Lâm hỏi: "Ngươi là đệ tử của môn phái nào?" "Ta chỉ là một tán tu, muốn xin gia nhập Luyện Hồn Tông làm một ngoại môn đệ tử." "Ngươi tới trễ rồi, ngày thu đệ tử đã qua từ lâu, trở về đợi mấy năm nữa đi." Nói xong, lão vừa định cất bước quay đầu rời đi thì Vương Lâm đột nhiên nói: "Tiền bối đây là phi kiếm ta ngẫu nhiên có được, vẫn không dám dùng, xin tiền bối hãy nhận lấy, đệ tử chỉ cần được trở thành đệ tử ngoại vi." Thấy vật này, lão trung niên kia ánh mắt cũng liền sáng lên, ngay lập tức lão ta liền đồng ý. Sau đó, hai người cứ thế đi qua trận pháp rồi tiến vào bên trong. Nhanh chóng phi hành qua những dãy núi rộng lớn, hai người một lúc sau mới dừng lại. Khi cả hai vừa tới, một tên trung niên khác liền đi ra. Nhìn tên kia, lão trung niên đứng cạnh Vương Lâm liền lên tiếng nói: "Đây là một đệ gia gặp được trên đường, người nhận hắn làm đệ tử ngoại vi đi." Nghe vậy, người kia liền đáp: "Hồng Mao tử, nhà ngươi đã lên tiếng, ta có thể từ chối sao? Vậy đi, ta còn có việc cần làm, ta đi đây." Nói dứt lời, lão liền quay đầu rời đi. Lúc này, chỉ còn Vương Lâm và cái gã Thường Đại Vĩ ở lại. Ngay sau đó, lão ta liền dẫn Vương Lâm đi tới một cái sơn động. Đi vào bên trong, cả hai dừng lại. Sau đó, người kia nhìn Vương Lâm hỏi: "Ngươi tên gì?" "Đệ tử là Thanh Mộc." "Sơn động này thuộc về ngươi, một khối trung phẩm linh thạch, được sử dụng 1 năm." Nghe vậy, Vương Lâm cũng liền xuất ra linh thạch cho tên Thường Đại Vĩ kia. Tuy nhiên, tên kia thấy kỳ lạ liền hỏi tiếp: "Tiểu tử, người đã cho Hồng Mao tử vật gì vậy?" "Đệ tử tặng cho vị tiền bối đó một thanh phi kiếm." Khó trách hắn lại tích cực như vậy. Dứt lời, hắn cười cười rồi ngáp ngắn ngáp dài, sau đó xoay người rời khỏi động phủ. Cùng lúc này, ở một nơi xa, Lượng Mi đang đứng ở trên một vách núi thì cái ngọc giản của cô ta lại đột nhiên sáng lên. Thấy vậy, Lượng Mi lẩm bẩm nói: "Tìm thấy người rồi, là ở Luyện Hồn Tông sao?" Dứt lời, Lượng Mi cũng liền phóng người bay về phía xa. Trở lại với Vương Lâm, lúc này anh ấy đang ở bên trong hang động và tiến hành thủ nạp, linh lực cứ thế như vụ bão chảy vào trong cơ thể anh ấy. Tuy nhiên, chỉ được một đoạn thời gian, Vương Lâm đã liền dừng lại. Bây giờ, anh ấy có cảm giác tốc độ hấp thu vẫn là quá chậm. Tới đây, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Săn thạch thất này không thể dùng được nữa, phải đổi một gian mới." Nghĩ rồi, Vương Lâm cũng liền đứng dậy. Sau đó anh ấy chậm rãi đi ra bên ngoài, nhìn ánh mặt trời phía xa, Vương Lâm trầm tư. Sau đó anh ấy nói: "Sau tai kiếp, sức sống càng mãnh liệt." Nói xong, hít một hơi thật sâu, Vương Lâm lại nhìn về phía xa. Bất chợt trong lúc đó, Vương Lâm nhìn thấy một thân ảnh nữ tử từ xa bay tới. Nhìn cô ta, anh ấy lẩm bẩm nói: "Người này nhìn hơi quen." Nói rồi, Vương Lâm liếc nhìn thân ảnh kia, trầm ngâm một chút nhưng vẫn không nhớ ra là mình đã gặp nàng ở đâu. Ngay sau đó, anh ấy liền bay đi, thân hình hướng về phía chân núi. Đến khi Vương Lâm dừng lại, gã Thường Đại Vĩ kia liền nhìn anh ấy vẻ mặt kinh ngạc nói: "Cái gì? Người đã đạt đến trúc cơ trung kỳ sao? Đệ tử trước đã sắp đột phá, giờ trải qua thổ nạp linh lực nơi này, may mắn đột phá thành công, đạt tới trúc cơ trung kỳ. Người tới đây có chuyện gì?" "Đệ tử muốn đổi một gian động phủ sung túc linh khí hơn. Người tu đạo kỹ nhất là tu vi tăng quá nhanh. Người tu luyện như thế căn cơ không ổn. Cuộc đời này chẳng mong có ngày kết đan. Trong lòng đệ tử đã có tính toán, mong tiền bối đáp ứng. Nếu ngươi đã muốn vậy thì ta cũng không quản làm gì. Nhưng muốn đổi động phủ thì phải nộp thêm 1 khối trung phẩm linh thạch." Nghe vậy, Vương Lâm cũng liền đưa cho gã kia 1 khối trung phẩm linh thạch.
Xong xuôi, anh ấy nhận lấy thẻ bài đến hang động để tiếp tục tu luyện. Thế nhưng vừa khi Vương Lâm rời đi, gã thường đại vị kia lại nhìn anh ấy vẻ mặt nghi hoặc, lẩm bẩm nói: tên này có điều gì đó khác thường, hay là ta đang nghi sao? Dứt lời, thân hình lão ta liền bay đi, rồi hướng về động phủ Vương Lâm bay tới mà theo dõi. Cùng lúc đó, Vương Lâm đã tới được hang động mà tên kia sắp xếp. Vừa tới nhìn qua nơi này, anh ấy đã liền hiểu được mắt trận và cách sắp xếp ở nơi đây. Không chần chừ, bàn tay liền lóe sáng, Vương Lâm lập tức điểm thêm một vài đạo ấn ký vào cái trận pháp trước mặt kia. Nhất thời, khi Vương Lâm hành động, linh lực ở gian phòng này cũng lập tức trở nên dồi dào. Tới đây, Vương Lâm mới ngồi xuống. Ngay sau đó, anh ấy mới tiếp tục nhắm hai mắt lại và tiến hành thủ nạp. Cứ thế, thời gian thấm thoát thoi đưa, Vương Lâm đã bế quan 2 tháng. Một ngày nọ, hai mắt Vương Lâm mới mở ra rồi lẩm bẩm nói: linh lực nơi này không đủ, nếu có thể lấy linh lực trực tiếp từ trận nhãn này là có thể kết đan. Nghĩ là làm, Vương Lâm không do dự, lại một lần nữa, bàn tay anh ấy lóe lên 2 luồng ánh sáng đỏ và đen rồi đánh vào mắt trận. Ngay lập tức, trận nhãn kia cũng liền rung động, một lượng lớn linh khí từ khắp nơi cũng ầm ầm truyền tới nơi Vương Lâm tu luyện. Không chậm trễ, lại một lần nữa, Vương Lâm lại tiếp tục tiến hành thủ nạp. Cứ thế, thời gian lại một lần nữa qua đi, đến khi Vương Lâm mở hai mắt, tu vi anh ấy đã trúc cơ trung kỳ. Đến đây, Vương Lâm mới đi ra bên ngoài. Thế nhưng, vừa đi ra, Vương Lâm đột nhiên nhìn thấy bên cạnh mình có một nữ tử xinh đẹp cũng đi ra rồi gật đầu nhẹ với mình. Sau đó, cô ta cũng liền rời đi. Ngay lập tức, Vương Lâm thấy cô ta có một cảm giác gì đó quen thuộc, thế nhưng lại chẳng nhận ra. Vì thế, anh ấy lại một lần nữa rời khỏi đây để đi tới gặp tên đạo sĩ kia. Vừa tới, tên kia đã gọi Vương Lâm tới rồi nói: Thanh Mộc, người đã đạt tới trúc cơ hậu kỳ đại viên mãn rồi sao? Sợ là lần sau gặp lại, ta phải gọi ngươi một tiếng đạo hữu rồi. Ta cầm một động phủ có nhiều linh lực hơn, làm phiền ngài nhiều như vậy. Lần này, xin biếu tiền bối một khối linh thạch này để thể hiện thành ý. Thấy thế, tên kia lập tức nhận lấy rồi cười lớn. Ngay sau đó, hắn dẫn Vương Lâm tới hang động. Vừa tới, lão liền gọi tên ở bên trong ra ngoài rồi đuổi đi. Tuy nhiên, tên kia rất cứng đầu, hắn ta nhất quyết không chịu. Phải một lúc sau, nhờ tên Thường Đại Vĩ ra mặt, gã tu sĩ kia mới rời đi. Cứ thế, Vương Lâm có được nơi tu luyện có nhiều linh lực để hấp thu, còn tên Thường Đại Vĩ, hắn ta cũng liền rời đi. Không lâu sau, chỉ thấy hắn đã thập thò ở hang động của Vương Lâm đang tu luyện với dáng vẻ thập thò lén lút. Thế nhưng, cũng đúng lúc ấy, Vương Lâm đã phát hiện ra. Ngay lập tức, bên cạnh người anh ấy cấm phiên lóe lên. Sau đó từ trong cấm phiên, một con tử long đã liền phóng ra cất lên tiếng gầm dữ tợn, khiến tên Thường Đại Vĩ kia sợ hãi định bỏ chạy. Đáng tiếc, Vương Lâm chỉ phất tay, con tử long đã liền bay ra rồi quấn chặt lấy thân thể của cái tên Thường Đại Vĩ kia và trong ngược hắn lên. Tới đây, tên kia sợ hãi hỏi: "Ngươi là ai?" Nghe vậy, Vương Lâm đáp: "Ta là ai, ngươi không xứng được biết." Lời vừa dứt, Vương Lâm liền thả tên kia thân thể rơi xuống đất. Thế nhưng ngay lập tức, tên Thường Đại Vĩ kia lại có ý định tự bạo. Đáng tiếc, Vương Lâm quá nhanh, chỉ nháy mắt sau, chỉ thấy phi kiếm phóng ra, khiến tên kia phải lập tức tránh né. Sau đó, thân hình anh ấy lập tức lao theo, bàn tay liền điểm lên mi tâm của Thường Đại Vĩ vài cái khiến tên này đứng hình. Tới đây, Vương Lâm mặc kệ tên kia đang đứng, anh ấy xoay người rồi thuấn di và tiến về phía hang động có nhiều linh lực nhất ở dãy núi này. Và liệu rằng tiếp theo, Vương Lâm có hồi phục được hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 86 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!